Vào đầu năm 2025, cuộc xung đột giữa Nga-Ukraine đã bước sang thêm một năm nữa, kể từ khi Nga mở cuộc tấn công toàn diện vào tháng 2 của năm 2022. Sau hơn 3 năm chiến tranh, cả hai bên đều phải chịu tổn thất nặng nề. Hàng trăm ngàn binh sĩ và dân thường thiệt mạng, hàng triệu người Ukraine phải rời bỏ quê hương, trong khi Nga phải đối mặt với các lệnh trừng phạt kinh tế nghiêm khắc từ phương Tây. Và thế là Mỹ đã xuất hiện. Ukraine dù nhận được sự hỗ trợ lớn về quân sự và tài chính từ các nước phương Tây, đặc biệt là Mỹ, vẫn rơi vào tình trạng kiệt quệ về nguồn lực. Những thành phố lớn như là Kiev, Kharkov và Odessa bị tàn phá nặng nề bởi các đợt không kích và giao tranh, trong khi Nga củng cố quyền kiểm soát ở những khu vực phía đông và nam, bao gồm những khu vực như là Donetsk, Luhansk và Crimea. Trong bối cảnh đó, áp lực quốc tế nhằm tìm kiếm một giải pháp hòa bình ngày càng gia tăng. Liên Hiệp Quốc và các tổ chức nhân đạo liên tục kêu gọi ngừng bắn để tạo điều kiện cho cứu trợ nhân đạo và mở đường cho những cuộc đàm phán hòa bình. Tuy nhiên, những nỗ lực ngoại giao trước đó, bao gồm các vòng đàm phán ở Thổ Nhĩ Kỳ và Belarus vào năm 2022, đều thất bại do sự bất đồng sâu sắc giữa hai bên. Ukraine kiên quyết đòi Nga rút quân hoàn toàn và khôi phục toàn vẹn lãnh thổ, trong khi Nga yêu cầu Ukraine từ bỏ tham vọng gia nhập NATO và công nhận quyền kiểm soát của Nga tại các khu vực chiếm đóng. Đến tháng 3 của năm 2025, một diễn biến quan trọng đã xảy ra khi Mỹ, dưới sự lãnh đạo của chính quyền mới Tổng thống Donald Trump, đã đưa ra một đề xuất ngừng bắn tạm thời kéo dài 30 ngày. Đề xuất này được trình bày trong một cuộc họp bí mật tại Jeddah, Ả Rập Xê Út giữa phái đoàn Ukraine do Chánh Văn phòng Tổng thống Andriy Yermak dẫn đầu và phái đoàn Mỹ do Ngoại trưởng Marco Rubio đại diện. Cuộc họp diễn ra vào ngày 11 tháng 3 trong bối cảnh căng thẳng leo thang trên chiến trường và áp lực từ các đồng minh NATO về việc tìm kiếm một giải pháp hòa bình. Phía Mỹ đã đưa ra một kế hoạch chi tiết. Ukraine phải đồng ý ngừng các hoạt động quân sự trong 30 ngày để đổi lấy việc Mỹ nối lại viện trợ quân sự và chia sẻ thông tin tình báo, vốn dĩ đã bị tạm dừng từ 2 tuần trước đó. Động thái tạm dừng viện trợ này được cho là một phần chiến lược của chính quyền ông Donald Trump nhằm gây áp lực lên Ukraine, buộc Kiev phải cân nhắc nghiêm túc các đề xuất ngoại giao. Ngoài ra, Mỹ cam kết sẽ đóng vai trò trung gian để thuyết phục Nga tham gia vào lệnh ngừng bắn. Đây là một yếu tố rất quan trọng, đồng thời đảm bảo rằng bất kỳ hành vi nào vi phạm từ phía Nga nếu có sẽ dẫn đến những biện pháp trừng phạt bổ sung từ cộng đồng quốc tế. Cuộc họp Jeddah đã kéo dài nhiều giờ với các cuộc thảo luận tập trung vào các điều khoản cụ thể của lệnh ngừng bắn và những đảm bảo mà phía Ukraine yêu cầu. Phái đoàn Ukraine dù tỏ ra thận trọng, không thể bỏ qua thực tế rằng sự phụ thuộc vào viện trợ Mỹ đã trở thành yếu tố sống còn trong cuộc chiến chống Nga. Các nguồn tin từ Ukraine cho biết, Kiev đã yêu cầu một cơ chế giám sát quốc tế đảm bảo Nga tuân thủ lệnh ngừng bắn cùng với cam kết văn bản từ Mỹ rằng viện trợ không bị gián đoạn trong tương lai. Sau cuộc họp tại Jeddah, phái đoàn Ukraine đã trình bày đề xuất với Tổng thống Zelensky và các cố vấn cấp cao. Và gần như là ngay lập tức, một cuộc họp khẩn cấp được tổ chức tại dinh Tổng thống Ukraine với sự tham gia của những nhân vật chủ chốt và các chỉ huy quân sự hàng đầu. Không khí trong cuộc họp căng thẳng và đầy tranh cãi, phản ánh sự chia rẽ trong nội bộ Ukraine về cách tiếp cận vấn đề. Một mặt là phe chủ chiến lập luận rằng lệnh ngừng bắn sẽ tạo cơ hội cho Nga tái tổ chức lực lượng và củng cố vị trí tại các khu vực chiếm đóng, đặc biệt là ở Donetsk và Kherson, nơi Nga gần đây đã tăng cường tấn công. Họ lo ngại rằng bất kỳ sự tạm dừng nào cũng có thể làm suy yếu tinh thần chiến đấu của quân đội Ukraine và gửi đi một tín hiệu nhượng bộ đến Điện Kremlin. Mặt khác, phe ủng hộ ngoại giao nhấn mạnh rằng Ukraine không thể tiếp tục chiến đấu mà không có sự hỗ trợ từ Mỹ, đặc biệt là trong bối cảnh nguồn lực quốc nội đã cạn kiệt và các đồng minh châu Âu không thể thay thế hoàn toàn vai trò của Washington. Sau nhiều giờ thảo luận, Tổng thống Zelensky đưa ra quyết định Ukraine sẽ đồng ý với lệnh ngừng bắn 30 ngày như đề xuất của Mỹ, nhưng với điều kiện rằng các lực lượng Ukraine sẽ duy trì trạng thái sẵn sàng chiến đấu cao độ và chuẩn bị cho mọi kịch bản, bao gồm cả khả năng Nga vi phạm thỏa thuận. Vậy còn phản ứng từ phía Nga là như thế nào? Thông tin về việc Ukraine đồng ý với lệnh ngừng bắn nhanh chóng đã truyền đến Moscow, nơi mà Tổng thống Nga Vladimir Putin triệu tập một cuộc họp với các quan chức cấp cao của Điện Kremlin. Nga tiếp cận đề xuất này với sự thận trọng và nghi ngờ, phản ánh tâm lý Điện Kremlin rằng bất kỳ sáng kiến nào từ phía Mỹ đều có thể ẩn chứa những âm mưu chống lại lợi ích của nước Nga. Nhưng tại sao Mỹ lại trở thành nhân tố quyết định trong việc thúc đẩy lệnh ngừng bắn này chứ không phải là phía Ukraine? Để hiểu được điều này, cần phải xem xét bối cảnh chính trị và chiến lược của Mỹ vào thời điểm này. Năm 2025, chính quyền của Tổng thống Donald Trump, người vừa tái đắc cử vào cuối năm 2024, đang tìm cách định hình lại chính sách đối ngoại của Mỹ theo hướng thực dụng hơn.
Ông Trump đã nhiều lần tuyên bố trong chiến dịch tranh cử rằng ông muốn kết thúc các cuộc chiến tranh không hồi kết và giảm bớt gánh nặng tài chính của Mỹ trong các xung đột quốc tế, bao gồm cả cuộc chiến ở Ukraine. Động lực chính trị nội bộ tại Mỹ cũng đóng vai trò quan trọng. Sau 3 năm xung đột, một bộ phận lớn cử tri Mỹ bắt đầu đặt câu hỏi về tính hiệu quả của các khoản viện trợ khổng lồ dành cho Ukraine, trong khi các vấn đề nội bộ như là lạm phát, thất nghiệp và cơ sở hạ tầng vẫn chưa được giải quyết triệt để. Ông Donald Trump, với phong cách lãnh đạo thực dụng và tập trung vào lợi ích quốc gia, nhận thấy rằng việc thúc đẩy một lệnh ngừng bắn có thể mang lại lợi ích kép, vừa làm dịu căng thẳng địa chính trị, vừa ghi điểm chính trị ở trong nước bằng cách thể hiện khả năng giải quyết khủng hoảng quốc tế. Ngoài ra, Mỹ còn có lợi ích chiến lược trong việc đóng vai trò trung gian và định hướng cuộc xung đột này. Bằng cách đưa ra đề xuất ngừng bắn và gắn liền với các điều kiện viện trợ, Mỹ không chỉ củng cố vị thế lãnh đạo của mình trong khối NATO mà còn gửi đi một thông điệp tới các đối thủ như là Nga và Trung Quốc rằng Mỹ vẫn là nhân tố không thể thay thế trong các vấn đề toàn cầu. Việc tạm dừng viện trợ quân sự trước khi đi ra đề xuất cũng là một chiến lược áp lực rất tốt từ Mỹ, khiến Ukraine không có nhiều lựa chọn ngoài việc chấp nhận các điều khoản do Mỹ đề xuất. Trong ngắn hạn, lệnh ngừng bắn mang lại một số lợi ích nhất định. Các tổ chức nhân đạo có cơ hội tiếp cận các khu vực bị chiến tranh tàn phá để cung cấp thực phẩm, thuốc men và chỗ ở cho hàng triệu người dân Ukraine bị ảnh hưởng. Giao tranh giảm đáng kể cũng làm giảm áp lực lên giá năng lượng và lương thực toàn cầu, vốn đã tăng vọt kể từ khi xung đột nổ ra. Lệnh ngừng bắn 30 ngày giữa Nga và Ukraine dù chỉ mang tính chất tạm thời, nhưng có thể đánh dấu một bước ngoặt trong cuộc xung đột kéo dài hơn 3 năm. Vai trò của Mỹ trong việc thúc đẩy và định hình lệnh ngừng bắn này phản ánh sức mạnh và tầm ảnh hưởng của một nước lớn trong các vấn đề quốc tế, đồng thời cũng đặt ra câu hỏi về mức độ tự chủ của các quốc gia nhỏ hơn như Ukraine trong bối cảnh địa chính trị phức tạp. Tại sao Ukraine lại không thể tự quyết định số phận của mình? Tại sao Ukraine lại phải nghe theo lời của nước Mỹ? Dù lệnh ngừng bắn mang lại một khoảng lặng ngắn ngủi, tương lai của khu vực vẫn đầy bất định với những thử thách mới đang chờ đợi phía trước, đặc biệt là với phía Ukraine. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.